Em bé cây là bị nứt cục cô. Tay chân quờ quạng suốt ngày nứt cục cuốc y chang ở trong bụng thôi. Trong bụng nứt cục cuốc riết. Coi kìa, mở còn đói bụng á. Mở ý ở trời. Ý ở trời. Mở còn đói bụng á. Phải lấy cho bú đi. Bú mẹ. Đất. À. Nhìn vô đây hả con? Biết quay phim con còn nhìn vô đây hả? Coi là nó cục cô. Cười đi à, cười đi. Cười đi. Cười đi. Cười coi. Cười đi. Cười thấy đồng tiền coi. Đó, cười đi. Cười thấy đồng tiền coi. Rồi xong, hết phim. Bye bye. Hết phim. Nhìn chỗ